Vaccine COVID-19 là gì? Vaccine COVID-19 là chủng loại vaccine phòng viêm đường hô hấp cấp, giúp ngăn ngừa virus corona. Hiện nay, đã có rất nhiều đơn vị công bố sản xuất vaccine ngừa coronavirus thành công và cho hiệu quả khá tích cực. Cuối tháng 2 năm 2020, Tổ chức Y tế Thế giới WHO bày tỏ lo ngại về một loại vaccine phòng viêm đường hô hấp cấp do virus SARS-CoV-2 có thể sản xuất thành công trong vòng 18 tháng. Nhưng chỉ 8 tháng sau đó, đã có hơn 320 ứng viên tham gia vào cuộc đua nghiên cứu và thử nghiệm vaccine COVID-19 trên toàn cầu, đưa COVID-19 trở thành loại vaccine có tốc độ nghiên cứu nhanh nhất trong lịch sử. Tháng 11 năm 2020, 56 ứng cử viên vaccine đang trong quá trình nghiên cứu lâm sàng, trong đó, ứng viên của AstraZeneca là một trong những loại vaccine phòng bệnh COVID-19 vươn lên top dẫn đầu cuộc đua khi nhà sản xuất công bố kết quả khả quan từ các phân tích của thử nghiệm lâm sàng vaccine pha 3, đồng thời đưa ra hy vọng tươi sáng hứa hẹn đã sẵn sàng cung cấp 3 tỷ liều vaccine cho người dân trên toàn cầu. Việc tìm kiếm một loại vaccine an toàn và hiệu quả để phòng ngừa nguy cơ nhiễm COVID-19 đang là vấn đề quan tâm hàng đầu hiện nay. Hiểu được tầm quan trọng của vaccine COVID-19 đối với sức khỏe cộng đồng, hệ thống tiêm chủng VNVC đã liên tục nỗ lực tiếp cận với nhiều hãng vaccine danh tiếng trên thế giới nhằm thực hiện hóa giấc mơ mang vaccine COVID về Việt Nam, và giấc mơ đã thành hiện thực. Lần đầu tiên và duy nhất tại Việt Nam, hệ thống trung tâm tiêm chủng trẻ em và người lớn VNVC chính thức đưa vaccine phòng COVID-19 của AstraZeneca về Việt Nam. Vaccine do Đại học Oxford và Tập đoàn Dược phẩm hàng đầu thế giới, Vương quốc Anh sản xuất. Đây là loại vaccine có nhiều ưu điểm, tính sinh miễn dịch cao, an toàn, giá thành hợp lý, được chứng minh hiệu quả vượt ngoài mong đợi của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, kỳ vọng sẽ chặn đứng dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do virus SARS-CoV-2 tại Việt Nam và góp phần dập tắt đại dịch COVID-19 trên toàn cầu. Cơ chế sinh miễn dịch của vaccine COVID-19. 1. Miễn dịch thụ động. Miễn dịch thụ động chống COVID-19 có thể đạt được nhờ huyết thanh từ bệnh nhân đã hồi phục sau khi nhiễm virus SARS-CoV-2. Huyết thanh này chứa lượng lớn kháng thể miễn dịch, từ globulin siêu miễn dịch chẳng hạn như globulin miễn dịch với cytomegalovirus, CMVIG, được thu thập từ nhiều người hiến khác nhau hoặc với kháng thể trung hòa đơn dòng. 2. Miễn dịch chủ động. Hiện nay, có đến hơn 100 loại vaccine COVID-19 đang ở các giai đoạn phát triển tiền lâm sàng. Các loại vaccine tác động theo những cơ chế khác nhau để tạo ra miễn dịch, nhưng với tất cả các loại vaccine COVID-19 đều có cơ chế chung là ngoài việc tạo ra kháng thể chống lại virus, vaccine còn có thể tạo ra tế bào lympho T và lympho B ghi nhớ để chiến đấu với tác nhân gây bệnh, chống lại chúng nếu bị tấn công trong tương lai. Cho đến hiện tại, các chuyên gia vẫn đang tìm hiểu xem thời gian mà các tế bào ghi nhớ này bảo vệ cơ thể khỏi virus COVID-19 bao lâu. Đối với COVID-19 vaccine AstraZeneca, cơ thể phát triển khả năng miễn dịch, phòng tác nhân gây bệnh virus COVID-19. Những loại vaccine khác nhau sẽ có những tác động khác nhau để cơ thể đáp ứng miễn dịch, tuy nhiên có một điểm chung trong cách thức hoạt động của vaccine là ngoài việc tạo ra kháng thể chống lại virus, vaccine còn có thể tạo ra tế bào miễn dịch, gọi là tế bào lympho T, lympho B ghi nhớ để chống lại kẻ xâm lược, virus trong tương lai. Vaccine phòng COVID-19 của AstraZeneca được sản xuất theo cơ chế vector, tức là vaccine sử dụng virus adeno mất khả năng sao chép của tinh tinh, dựa trên phiên bản suy yếu của virus adeno. Virus cúm gây bệnh ở tinh tinh có chứa vật chất di truyền là protein gai bề mặt của virus gây bệnh COVID-19 có tên là spike hoặc S. Protein. Mặt khác, spike là thành phần tiên phong mở đường tiến công cho virus S COVID-19 xâm nhập cơ thể con người và cũng là mục tiêu tấn công của hệ miễn dịch khi virus COVID-19 xâm nhập. Sau khi tiêm vaccine, protein gai bề mặt được sản xuất, hệ thống miễn dịch tiếp tục tạo ra các tế bào ghi nhớ. Những tế bào này sẽ phát hiện ra virus COVID-19 nếu loại virus này tấn công cơ thể trong tương lai, bằng cách nhận ra protein tăng đột biến trên bề mặt của virus. Nếu các tế bào miễn dịch đi qua virus COVID-19 trong cơ thể, chúng sẽ sản xuất ra nhiều kháng thể và tế bào T rất nhanh, điều này ngăn chặn virus lây lan và làm giảm biến chứng, nguy hiểm do bệnh COVID-19 gây ra. Có những loại vaccine COVID nào? Một trong những đặc điểm độc đáo của cuộc chạy đua sản xuất vaccine corona là sự khác biệt giữa các ứng viên vaccine và công nghệ sản xuất vaccine. Theo đó, các loại vaccine COVID-19 hiện tại đang được sản xuất theo 3 cơ chế. Vaccine Moderna, vaccine đưa phân tử RNA được tổng hợp vào tế bào của cơ thể. Khi đã vào trong tế bào, Moderna tổng hợp của vaccine hoạt động như một Moderna tự nhiên, khởi động tổng hợp protein mới, bình thường protein này do virus tổng hợp. Đến lượt protein mới này kích hoạt đáp ứng miễn dịch của cơ thể, Adaptive Immune Response, chống lại protein của virus. Như vậy cơ thể được nhận vaccine, vừa tạo kháng nguyên protein của virus, vừa tạo đáp ứng miễn dịch chống lại protein này, kháng thể cộng đáp ứng tế bào. Vaccine protein, vaccine này bao gồm các mảnh protein tinh khiết của virus SARS-CoV-2. Sau khi tiêm vaccine vào cơ thể, hệ miễn dịch ghi nhận rằng protein này là kẻ xâm nhập và phản ứng miễn dịch tạo ra kháng thể.
Đồng thời, vaccine giúp tế bào ghi nhớ nhận diện tác nhân gây bệnh, tiến hành tiêu diệt chúng nếu bị tấn công trong tương lai. Vaccine vector, các loại vaccine dựa trên virus vector khác với hầu hết các loại vaccine thông thường ở chỗ chúng không thực sự chứa kháng nguyên, mà sử dụng chính tế bào của cơ thể để sản xuất chúng. Vaccine được sản xuất bằng cách sử dụng một loại virus đã được biến đổi vector để vận chuyển mã di truyền cho kháng nguyên. Đối với vaccine phòng virus SARS-CoV-2, mã di truyền là các protein gai trên bề mặt của virus. Khi vaccine tiêm vào trong cơ thể, nó sẽ kích thích cơ thể tạo ra một lượng lớn kháng nguyên. Những kháng nguyên này sẽ kích hoạt phản ứng miễn dịch. Vaccine bắt chước những gì xảy ra trong quá trình lây nhiễm tự nhiên với một số mầm bệnh, đặc biệt là virus. Điều này có lợi thế là kích hoạt phản ứng miễn dịch tế bào mạnh mẽ của tế bào T cũng như sản xuất kháng thể của tế bào B. Vaccine phòng COVID-19 của AstraZeneca được hệ thống tiêm chủng VNVC đưa về Việt Nam là vaccine vector. Công nghệ vector virus của AstraZeneca là công nghệ mới, đa năng, cho hiệu suất cao, không phụ thuộc vào việc nuôi cấy toàn thể tác nhân gây bệnh. Công nghệ này cũng được đánh giá phù hợp để sản xuất các vaccine đối phó với các đại dịch toàn cầu. 1. Các loại vaccine phòng COVID-19 đang nghiên cứu và sản xuất tại Việt Nam. Trong cuộc chạy đua với thời gian để nghiên cứu, thử nghiệm, sản xuất vaccine COVID-19, Việt Nam đã ngay lập tức bắt tay vào nghiên cứu, sản xuất vaccine này. Có 4 đơn vị được chỉ định nghiên cứu, trong đó có đến 3 đơn vị có nhiều kinh nghiệm nghiên cứu, sản xuất vaccine tại Việt Nam. Công dụng của vaccine phòng COVID-19, lây lan nhanh và tỷ lệ tử vong cao là sự kết hợp đặc biệt nguy hiểm của virus COVID-19. Từ khi COVID-19 xuất hiện, hệ thống y tế hiện đại khắp toàn cầu đã rơi vào tình trạng quá tải, hàng triệu bác sĩ, nhân viên y tế bị mắc bệnh phải phát tín hiệu cầu cứu đến chính phủ. Ngay trong thời điểm khẩn cấp y tế công cộng quốc tế, việc thúc đẩy sản xuất vaccine và chia sẻ vaccine là vấn đề cực kỳ quan trọng được WHO lan tỏa nhằm chấm dứt đại dịch trên toàn cầu. Cuộc đua sản xuất vaccine COVID-19 hiện đang bước vào giai đoạn bứt phá với hy vọng sớm chấm dứt đại dịch. Chính phủ các nước và tập đoàn dược phẩm lớn trên thế giới đang dốc sức trên chặng nước rút này. Nhiều hãng đã ghi nhận những thành công bước đầu, bên cạnh một số thử nghiệm lâm sàng vẫn còn đang được tiếp tục. Tại Việt Nam, sự xuất hiện của vaccine Corona như một sự kiện lớn mang đến niềm vui chung cho hàng triệu người dân. Có vaccine, hiệu quả miễn dịch trong cộng đồng được nâng cao, cuộc chiến COVID-19 sẽ chấm dứt, người dân được bảo vệ khỏi COVID-19, tái thiết lập cuộc sống bình thường, an toàn và khỏe mạnh. Vaccine là vũ khí giảm số ca tử vong và mắc COVID-19 nghiêm trọng, duy trì hoạt động chức năng của xã hội, giảm gánh nặng bệnh tật, giảm áp lực kinh tế, gia tăng cơ hội để người dân được hưởng sức khỏe thể chất và tinh thần toàn diện. Địa điểm tiêm phòng vaccine uy tín. VNVC tự hào là đơn vị đầu tiên và duy nhất tại Việt Nam hội tụ những điều kiện quan trọng nhất để tiến tới nhập khẩu vaccine COVID-19, góp phần khống chế đại dịch, từng bước khôi phục nền kinh tế và ổn định cuộc sống cho người dân. Với hơn 5.000 bác sĩ, điều dưỡng, nhân viên y tế và các bộ phận hỗ trợ, gần 50 trung tâm, hơn 50 hệ thống dây chuyền bảo quản lạnh câu trên đạt tiêu chuẩn GSP, đảm bảo nhiệt độ bảo quản từ 2 tháng 8 độ C. Vaccine COVID sẽ được bảo quản một cách tốt nhất trong điều kiện tiêu chuẩn quốc tế. Khi có bất cứ bất thường nào từ nhiệt độ bảo quản, hệ thống sẽ cảnh báo ngay lập tức. Tại VNVC, tất cả các phòng tiêm đều được trang bị tủ giữ vaccine chuyên dụng. Vaccine được vận chuyển với xe lạnh và thiết bị vận chuyển chuyên dụng, nhờ đó luôn đảm bảo chất lượng tốt nhất cho người sử dụng. Quy trình tiêm chủng diễn ra khép kín với 5 bước bài bản, đúng liều, đúng khoảng cách, đúng đường dùng, đúng loại vaccine, đúng người. Đồng thời, tại mỗi trung tâm, VNVC đều có phòng xử trí phản ứng sau tiêm với đầy đủ trang thiết bị theo tiêu chuẩn của cơ quan y tế. VNVC không chỉ là đơn vị đầu tiên mang vaccine COVID-19 về Việt Nam mà còn là đơn vị cam kết bình ổn giá ngay cả bối cảnh dịch bệnh phức tạp. Cung cấp nhiều dịch vụ tiêm chủng linh hoạt theo yêu cầu của đăng ký vaccine theo yêu cầu, đăng ký vaccine online, đăng ký vaccine COVID-19 đối với các nhóm khách hàng, cơ quan, doanh nghiệp, đăng ký vaccine COVID-19 cho những đối tượng là du học sinh, khách nước ngoài. VNVC niêm yết giá công khai trên bảng giá vaccine, giúp tiết kiệm chi phí, thời gian và được tận hưởng dịch vụ tiêm chủng cao cấp, trở thành địa chỉ tin cậy cho hàng triệu gia đình Việt. Thông tin về 6 loại vaccine COVID-19 sử dụng tại Việt Nam. 1. Việt Nam hiện có các loại vaccine COVID-19 nào? 2. Tiêm vaccine là lá chắn an toàn bảo vệ bạn và gia đình trước dịch bệnh COVID-19. Tại Việt Nam hiện nay có 6 loại vaccine phòng COVID-19 đã được Bộ Y tế cấp phép sử dụng bao gồm vaccine Moderna, Mỹ, vaccine Sinovac, vaccine AstraZeneca, Anh, vaccine Pfizer, Mỹ, Đức, vaccine Sinopharm Sinovac, Trung Quốc, vaccine Sputnik, Nga. Tiêm cùng loại hay các loại vaccine cho hiệu quả tốt hơn. Theo hướng dẫn tại công văn 6030 BYTDP 2021 của Bộ Y tế thì những người đã tiêm mũi 1 vaccine nào thì tốt nhất tiêm mũi 2 bằng vaccine đó. Tuy nhiên, trong trường hợp nguồn vaccine hạn chế, có thể phối hợp bằng cách tiêm mũi 2 vaccine do Pfizer sản xuất cho người đã tiêm mũi 1 bằng vaccine do AstraZeneca sản xuất nếu người được tiêm chủng đồng ý.
Không sử dụng vaccine do Moderna sản xuất hoặc các vaccine khác để tiêm mũi 2 cho người đã tiêm mũi 1 vaccine AstraZeneca. Cụ thể, mũi 1 AstraZeneca cộng mũi 2 AstraZeneca hoặc Pfizer nếu người tiêm đồng ý. Mũi 1 Sinopharm cộng mũi 2 Sinopharm. Mũi 1 Pfizer cộng mũi 2 Pfizer. Mũi 1 Moderna cộng mũi 2 Moderna. Mũi 1 AstraZeneca cộng mũi 2 không được phép sử dụng Moderna. 3. Khoảng cách 2 mũi tiêm là bao lâu? Cả 06 loại vaccine được cấp phép đều cần 2 mũi tiêm để tạo miễn dịch cho cơ thể. Theo quyết định 3588 QĐ Bộ Y tế, khoảng cách giữa 2 mũi tiêm như sau. Vaccine COVID-19 vaccine AstraZeneca, mũi 1 cách mũi 2, 8-12 tuần. Vaccine Gamcovid tên gọi khác là Sputnik V, mũi 1 cách mũi 2, 3 tuần. Vaccine Comirnaty Pfizer, mũi 1 cách mũi 2, 3 tuần. Vaccine COVID-19 vaccine tên gọi khác là Verocell, mũi 1 cách mũi 2, 3-4 tuần. Vaccine COVID-19 vaccine Moderna, mũi 1 cách mũi 2, 4 tuần. Đây là khoảng cách mũi tiêm thứ 2 cho tác dụng vaccine đạt hiệu quả nhất. 4. Phụ nữ mang thai có nên tiêm vaccine COVID-19? Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, người mang thai từ 13 tuần trở lên có thể cân nhắc tiêm vaccine COVID-19, tiêm ở cơ sở y tế có khả năng cấp cứu sản khoa. Các loại vaccine hiện có ở Việt Nam đều có thể tiêm cho thai phụ và người đang cho con bú, trừ vaccine Sputnik V chống chỉ định với nhóm này. 5. Những lưu ý quan trọng sau khi tiêm vaccine. Tại quyết định 3588 QĐ Bộ Y tế đưa ra những lưu ý quan trọng đối với người sau khi tiêm vaccine, cụ thể. Luôn có người hỗ trợ bên cạnh 24/24 giờ, ít nhất là trong 03 ngày đầu sau tiêm chủng vaccine phòng COVID-19. Không nên uống rượu bia và các chất kích thích ít nhất là trong 03 ngày đầu sau tiêm chủng. Bảo đảm dinh dưỡng đầy đủ. Nếu thấy sưng, đỏ, đau, nổi cục nhỏ tại vị trí tiêm, tiếp tục theo dõi, nếu sưng to nhanh thì đi khám ngay, không bôi, chườm, đắp bất cứ thứ gì vào chỗ sưng đau. Thường xuyên đo thân nhiệt, nếu có cộng sốt dưới 38,5 độ C, cởi bớt, nới lỏng quần áo, chườm lau bằng khăn ấm tại trán, hố nách, bẹn, uống đủ nước. Không để nhiễm lạnh, đo lại nhiệt độ sau 30 phút, cộng sốt từ 38,5 độ C trở lên, sử dụng thuốc hạ sốt theo chỉ dẫn của nhân viên y tế. Nếu không cắt được sốt hoặc sốt lại trong vòng 2 tiếng cần thông báo ngay cho nhân viên y tế và đến cơ sở y tế gần nhất. Cảm ơn các bạn đã xem video, chúc các bạn có một ngày thật may mắn, sức khỏe nhé.